Chào các bạn, mình là Bubu, hãy cùng vui cùng học với Bubu nhé. Hãy cùng mình khám phá nhiều điều thú vị trong học tập cũng như trong cuộc sống. Anh Bo ơi, Có gì vội vậy Bu? em đang được cô giao bài tập thuyết trình về mỹ thuật tiền sử. Anh Bo có thể giúp em không? Được chứ? Em cảm ơn anh. Không có chi nè. Vậy bắt đầu chúng ta cùng nghiên cứu trước về lịch sử xã hội nguyên thủy trước nhé. Eva. Xin chào các bạn. Mình là Eva. Trí tuệ nhân tạo. Eva sẽ hỗ trợ các bạn. Sơ lược tình hình xã hội nguyên thủy. Loài người ra đời cách đây hàng triệu năm. Trong quá trình lao động để tồn tại, người nguyên thủy đã sáng tạo ra những giá trị vật chất và tinh thần. Nền mỹ thuật nguyên thủy ra đời từ đó. Những dấu vết đầu tiên của mỹ thuật nguyên thủy được tìm thấy ở những vùng phía Nam châu Âu, châu Á và một phần lãnh thổ rộng lớn của châu Phi. Những di tích khảo cổ tìm được đã phản ánh những khái niệm cuộc sống của người nguyên thủy. Nó kéo dài trong thời gian từ khoảng 40.000 đến 10.000 năm trước công nguyên. Người nguyên thủy sống thành từng nhóm, định cư lâu dài ở một nơi, những người cùng huyết thống sống chung với nhau và tôn người mẹ lớn tuổi nhất lên làm chủ, đó là chế độ thị tộc mẫu hệ. Là xã hội có tổ chức đầu tiên. Xã hội nguyên thủy được chia làm 3 thời kỳ quan trọng. Một, thời kỳ đồ đá cũ, từ 2 vạn đến 8 vạn năm. Con người phải tụ họp lại với nhau sống thành những bầy người trong các hang động tự nhiên với công cụ thô sơ, họ sống chủ yếu bằng săn bắt, hái lượm. Thời kỳ này các bầy người nguyên thủy đã tập hợp lại với nhau, thành các thị tộc, bộ lạc, mỗi thị tộc gồm vài ba thế hệ cùng huyết thống. Nhiều thị tộc đã hợp lại thành một bộ tộc. 2. Thời kỳ đồ đá giữa, thiên niên kỷ 8 đến thiên niên kỷ 4 trước công nguyên. Cùng với săn bắt, hái lượm, con người đã biết trồng trọt. Nền văn minh nông nghiệp bắt đầu được hình thành. Tín ngưỡng tôn giáo bắt đầu xuất hiện với hình thức sơ khai nhất, Tô-tem giáo. 3. Thời kỳ đồ đá mới, hơn 1 vạn năm đến 5.000 năm cách ngày nay. Thời kỳ đồ đá mới bắt đầu vào khoảng thiên niên kỷ thứ 6 trước công nguyên. Thời kỳ này được gọi là thời kỳ cách mạng đồ đá. Ngoài công cụ và đồ dùng bằng đá, dân cư thời này đã biết chế tạo ra đồ gốm. Ngoài việc chế tác công cụ lao động, công cụ trang sức, đồ gia đình, đồ gốm, con người kỳ này còn biết dệt vải. Thời kỳ đồ đá mới là giai đoạn cuối của thời kỳ nguyên thủy. Đặc điểm nghệ thuật tiền sử. Mỹ thuật ở thời kỳ này tồn tại dưới 3 hình thức: hội họa, điêu khắc và kiến trúc, mang các tính chất sau. Hội họa, nghệ thuật hang động, chủ yếu là tả thực, phản ánh chân thực và sinh động cuộc sống xung quanh. Giả thiết có nguồn gốc xuất hiện từ nhu cầu cuộc sống, do lao động, phục vụ nhu cầu tín ngưỡng ma thuật hay để giải trí. Nội dung, các hình vẽ thú vật, bò, ngựa, hươu, trên thành và trần hang động chân thực, hình khắc trên đất sét rồi đắp lên thành hang. Hình người sinh hoạt nhưng sơ lược, khái quát, màu sắc, dùng màu sắc tự nhiên. Ví dụ, hình đàn bò rừng trong hang Altamira, hình đàn ngựa rừng trong hang Lascaux. Điêu khắc, nội dung, chủ yếu là hình người, đặc biệt miêu tả người phụ nữ, mang ý nghĩa phồn thực, nhấn mạnh những đặc điểm giới tính, chất liệu, các tượng tròn, phù điêu trên đá. Ví dụ, tượng vệ nữ Wyandotte. Kiến trúc, nội dung, các hình thức sắp xếp đá tảng thành những công trình phục vụ nhu cầu tín ngưỡng, thờ cúng, chất liệu, đá tảng to. Ví dụ, 3 hình thức như dolmen, để chôn người chết, menhir, dùng để thờ cúng hay kromet, dùng làm nơi tế lễ. Wow, tuyệt quá, còn mỹ thuật thời tiền sử của nước ta thì thế nào vậy anh? Vậy Bu cùng xem tiếp nhé. Dạ. Giá trị cơ bản mỹ thuật Việt Nam thời nguyên thủy. Trải qua bao thăng trầm của lịch sử, với bao lần biến đổi các lớp trầm tích đã che giấu rất nhiều di tích sự thật về tổ tiên loài người của dân tộc ta. Mặc dù cho đến nay có rất nhiều di tích, di chỉ vẫn chưa được các nhà khảo cổ học tìm thấy, nhưng dựa trên những dấu tích mà người xưa để lại mà đến nay, chúng ta khai quật được đã chứng tỏ một trình độ tư duy của người Việt cổ là rất sáng tạo, nổi bật nhất trong việc chế tác công cụ lao động, đồ trang sức, đồ gốm,
những bức tranh hang động hay đến việc phát hiện ra lửa để nướng chín thức ăn. Trong các thành tựu nổi bật để lại những giá trị cơ bản nhất trong lịch sử mỹ thuật Việt Nam thời nguyên thủy đó là tranh hang động, đồ gốm, điêu khắc. Tranh hang động và điêu khắc. Trong những di chỉ đồ đá cũ ở Việt Nam phát hiện được đến nay như ở núi Dọ, Thanh Hóa hay ở Trung Dội, Yên Lương, Hà Nam Ninh, thì không một vật nào có giá trị về mặt mỹ thuật. Đặc biệt trong hang Đồng Nội, xã Đồng Tâm, các nhà khảo cổ còn phát hiện những hình khắc trên vách núi đá tiêu biểu nhất là hình thú và ba mặt người. Có thể nói đó là tác phẩm duy nhất của nghệ thuật tạo hình trong nền văn hóa hòa bình và có lẽ là tác phẩm nghệ thuật tạo hình cổ nhất được phát hiện tại Việt Nam tính đến thời điểm. Thời gian gần đây, tại di chỉ Văn Điển, người ta phát hiện một tượng đá bé bằng ngón tay út chúng ta, tạc hình người. Tượng tròn bé này cũng là tượng tròn hình người bằng đá độc nhất của người nguyên thủy tìm được ở nước ta đến nay. Đồ gốm. Việc biết dùng ngũ cốc là thức ăn là một cuộc cách mạng trong xã hội nguyên thủy. Chẳng những nó cho phép con người có thể định cư mà còn thay đổi nếp sống và dụng cụ thường dùng. Những khí giới bằng đá không đủ cho đời sống hàng ngày nữa, người nguyên thủy, và trong việc chế tạo này, tổ tiên ta mới có điều kiện phát triển khả năng về trang trí và tạo hình. Từ thời nguyên thủy xa xôi, nghề đan lát đã phát triển ở nước ta, do nguyên liệu tre nứa rất dồi dào. Những người làm đồ gốm đầu tiên, khi chưa biết dùng bàn nặng xoay, thì thường đan khuôn bằng nan tre theo hình nồi, niêu, chung, vại rồi trắc một lớp đất sét dày mỏng tùy theo ý muốn đồ gốm dày hay mỏng. Khi đất khô, người thợ đem nung cho cháy khuôn nan và chín đất. Ở di chỉ Minh Cầm, gần Lạng Sơn, di chỉ Bầu Tré, Bình Trị Thiên, người ta thấy những mảnh gốm có dấu khuôn đan. Trong buổi đầu của nghề làm đồ gốm, người nguyên thủy ở Việt Nam đã tìm ra được hình dáng vò, vại, chung, nồi hợp lý. Hình dáng các vật ấy, người thợ gốm ngày nay không làm khác mấy. Khuôn đan in vào vại, vào lúc còn ướt thành một thứ hoa văn trang trí. Đến khi trình độ nghệ thuật của người thợ đồ gốm đã khá, người ta không dùng khuôn đan nữa, song vì quen mắt và yêu cầu thẩm mỹ, người ta vẽ bằng que hay dập hoa văn phỏng theo dấu in của khuôn đan. Dần dần hoa văn trong đồ gốm trở nên phong phú, chẳng hạn như hình kép của hình sóng gợn, mảnh gốm tìm được ở di chỉ Khe Tông, Bình Trị Thiên, hình chữ chi, hình nang rổ. Như vậy, thời kỳ nguyên thủy là thời kỳ đầu tiên của xã hội loài người, thời nguyên thủy có lẽ là thời kỳ dài nhất trong lịch sử phát triển của xã hội loài người. Cùng với lao động, với cái có ích, cái đẹp cũng dần xuất hiện. Tuy mãi đến thời đồ đồng chúng ta mới tìm được nhiều tác phẩm mỹ thuật thuộc nhiều loại hình nghệ thuật tạo hình. Những tác phẩm quý báu ấy là nguồn tư liệu cho các thế hệ sau này tìm hiểu và học tập vốn tinh hoa của nghệ truyền thống cha ông xưa. Nền mỹ thuật Việt cổ có những nét đẹp bình dị, chững chạc, hài hòa, nội dung hiện thực, chân chất, phản ánh khá đầy đủ tư duy, tình cảm và cuộc sống con người thời đó. Từ những tác phẩm mà người xưa để lại cho chúng ta hiện nay, nó đã phản ánh toàn bộ cuộc sống, sinh hoạt con người và cảnh vật của quê hương đất nước, với một phong cách rất Việt Nam mang đậm đà bản sắc dân tộc. Em cảm ơn anh và Eva đã giúp em tìm hiểu rõ về mỹ thuật thời nguyên thủy, và hẹn gặp lại các bạn lần sau. Vui học cùng Bu Bu nhé. Xin chào tạm biệt.